Xin chào các bạn đã đến với FDU Discovery. Hôm nay chúng ta sẽ nói về câu chuyện tờ đô la có mệnh giá lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ. Hầu hết mọi người đều tin rằng đồng 100 đô la Mỹ đang được lưu hành trên thị trường hiện nay là tờ tiền có mệnh giá lớn nhất trong hệ thống tiền tệ của Mỹ. Tuy nhiên, không phải như vậy. Nước Mỹ từng có những đồng tiền với mệnh giá lớn hơn gấp nhiều lần. Và đồng tiền 100.000 đô la Mỹ ra đời vào ngày 18 tháng 12 năm 1934 là đồng tiền có mệnh giá lớn nhất trong lịch sử, đã thực sự giúp ích cho nền kinh tế nước Mỹ rất nhiều ngay tại thời điểm suy thoái nặng nề nhất. Tiền là nguồn gốc của mọi tội lỗi. Chúng ta vẫn thường nghe câu nói này. Chiến tranh, người dân giết hại lẫn nhau, gia đình chia rẽ, bạn bè xa cách cũng vì tiền. Đôi khi những người có tiền nghĩ rằng tiền khiến họ trở thành người tốt hơn so với một người làm việc vất vả cả đời mà vẫn không có tiền. Tham tiền đã trở thành một thứ dịch bệnh đáng sợ. Nhưng, sau tất cả, dù bạn có ý kiến gì về tiền, nó vẫn là thứ cần thiết trong thế giới ngày nay. Ngược dòng thời gian lịch sử về những năm thế kỷ 18, đồng tiền giấy đầu tiên của Mỹ là một tờ 2 đô la Mỹ được phát hành năm 1776. Năm 1861, trong cuộc nội chiến, Bộ Tài chính Mỹ phát hành tờ tiền màu xanh Lehman Dot có biệt danh là Greenback. Năm 1862, các tờ tiền của Mỹ bắt đầu được phát hành với số series và con dấu của Bộ Tài chính. Tiền đô la Mỹ có nhiều họa khắc hình ảnh trang trí, vì thế chính phủ bắt đầu tổ chức thiết kế tiền. Trong cuộc nội chiến, Liên minh miền Nam đã phát hành tiền riêng, song những đồng tiền này nhanh chóng trở nên vô giá trị khi kết thúc chiến tranh. Liên minh miền Nam chỉ tồn tại từ năm 1861 đến 1865. Những đồng tiền mà họ phát hành gọi là đồng đô la của miền Nam. Tuy nhiên, một số đồng tiền vẫn còn tồn tại và nhiều năm trôi qua, chúng lại ngày càng có giá trị, đặc biệt nếu trên đồng tiền có hình Liên minh miền Nam hoặc hình nô lệ. Một tờ tiền của Confederate năm 1864 in hình ảnh tướng Stonewall Jackson mệnh giá 500 đô la Mỹ hiện nay có thể có giá từ 200 đô la Mỹ đến hàng ngàn đô la Mỹ. Tùy thuộc vào điều kiện của tờ tiền. Theo chương trình giáo dục tiền tệ Mỹ, tất cả các loại tiền tệ được phát hành từ năm 1861 của Mỹ vẫn có thể đổi sang tiền có giá trị. Tuy nhiên người ta có thể bán lại cho những người sưu tầm tiền và kiếm được khoản hời hơn. Sau chiến tranh, Cục Khắc và In được thành lập với nhiệm vụ chính là tập trung phát hành tiền. Năm 1889, Quốc hội chính thức được ghi tên dưới các bức chân dung trên tất cả các tờ tiền. Chi phí phát hành tiền giấy liên tục tăng. Vì vậy đến năm 1929, các tờ tiền được phát hành với diện tích bé hơn khoảng 30% và thiết kế được chuẩn hóa để dễ dàng phát hiện ra tiền giả. Vào thời điểm đó, những đồng tiền giấy mệnh giá lớn được phát hành là 10.000 đô la Mỹ với bức chân dung Salmon Jay, Bộ trưởng Tài chính trong nhiệm kỳ Tổng thống Abraham Lincoln. Tờ tiền 1.000 đô la Mỹ có hình Tổng thống Grover Cleveland. Tờ tiền 5.000 đô la Mỹ in hình Tổng thống James Madison. Và tờ tiền mệnh giá cao nhất được phát hành trong lịch sử tiền tệ Mỹ là tờ tiền chứng nhận vàng trị giá 100.000 đô la Mỹ in năm 1934 với hình Tổng thống Woodrow Wilson ở mặt trước. Hầu hết tiền mệnh giá cao chỉ được sử dụng trong các giao dịch giữa các ngân hàng và chính phủ. Tiền mệnh giá cao rất ít được phát hành, và vào năm 1969, Bộ Tài chính đã ngừng phát hành hoàn toàn. Mặc dù chính phủ vẫn chấp nhận những tờ tiền này, song nếu bán ra ngoài cho các nhà sưu tầm, một tờ tiền 100.000 đô la Mỹ có thể có giá lên tới 140.000 đô la Mỹ. Nếu một tờ tiền mệnh giá lớn vẫn được lưu hành, kho bạc sẽ thu hồi và phá hủy. Mục đích phát hành tiền mệnh giá lớn là để phục vụ các giao dịch có giá trị lớn. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ thiết kế các hình trang trí có vòng cuộn trên các đồng tiền có mệnh giá lớn. Tất cả các đồng tiền này có màu xanh, trừ tờ 100.000 đô la Mỹ có một mặt màu vàng. Thực tế, tờ 100.000 đô la Mỹ không phải là tiền, mà là giấy chứng nhận sở hữu vàng, nhưng được in dưới dạng một tờ tiền. Theo quy định, các tờ chứng nhận này chỉ dành cho chính phủ trong các giao dịch vàng. Nếu người dân sở hữu các đồng tiền này họ sẽ bị coi là phạm pháp. Đến năm 1940, Mỹ cho đình chỉ việc lưu hành các giấy chứng nhận này và ngày nay người ta chỉ còn thấy chúng trong bảo tàng. Các tờ tiền mệnh giá lớn khác cũng bị ngừng in ấn từ năm 1946 và rút khỏi lưu thông vào năm 1969. Hiện mệnh giá lớn nhất của đô la Mỹ là 100 đô la Mỹ, nhưng đôi khi người ta vẫn thấy xuất hiện những đồng tiền giả có mệnh giá lớn hơn nhiều. Đến nay, tại Mỹ đã ghi nhận các tờ đô la giả có mệnh giá 3 đô la Mỹ, 22 đô la Mỹ, đến 1 triệu, 1,329 triệu đô la Mỹ và kỷ lục là 1 tỷ đô la Mỹ. Năm 2001,
Một người đàn ông Mỹ mua kem hoa quả tại hội chợ bằng một tờ $200 giả có hình Tổng thống George Bush. Sau đó 2 năm, một người khác cũng dùng một tờ $200 có hình ảnh một người hao hao giống Tổng thống Bush để mua một gói thịt giá $150. Trong một trường hợp khác, một nữ khách hàng có tên Alice Regina Pye tại bang Georgia đã dùng tờ tiền có mệnh giá $1 triệu với hình ảnh của tượng nữ thần tự do để trả cho số hàng trị giá $1.671 tại một siêu thị của Walmart. Bà này sau đó đã bị bắt giữ vì sử dụng tiền giả. Hiện các đồng tiền lưu niệm cũng xuất hiện khá nhiều và chủ yếu có hình biếm họa các nhân vật nổi tiếng như cựu Tổng thống Bill Clinton và vợ là thượng nghị sĩ Hillary Clinton hay Michael Jackson. Đến ngày nay, các tờ tiền mệnh giá cao đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của chúng, không còn được lưu hành và sử dụng nữa. Chúng nó chỉ còn hiện diện trong viện bảo tàng hay trong các bộ sưu tập của các nhà sưu tập tiền mà thôi. Nhưng đó cũng là một minh chứng hùng hồn thể hiện sức mạnh của nền kinh tế Mỹ và sự ủng hộ tuyệt đối của chính phủ vào các hoạt động kinh doanh và ngân hàng. Và đó là những thông tin về tờ tiền có mệnh giá lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện cùng SDNews Discovery. Xin chào và hẹn gặp lại trong video lần sau.